Để khám phá Samoa thì không có cách nào tốt hơn là các bạn thuê một chiếc xe ô tô rồi lái xung quanh đảo. Rất may là Samoa không quá to, chỉ cần vài tiếng đồng hồ là các bạn có thể đi hết một vòng xung quanh đây. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng khởi hành để khám phá hòn đảo này. Ở giữa là một con đường sạch sẽ, được trải nhựa, có cái gì đó rất hiện đại. Còn hai bên là cảnh quan thiên nhiên, rất là hoang sơ và hoang dã. Có cảm giác là nhiều nơi thậm chí còn chưa có dấu chân người. Một sự kết hợp giữa hiện đại và hoang sơ rất là thú vị. Và như các bạn thấy thì ở đây rất là vắng vẻ, đi khoảng vài cây số thì mới có người, có làng bản hoặc có một cái xe đi ngược chiều. Càng lái xe sâu vào các vùng nông thôn của Samoa thì các bạn càng ấn tượng với những phong cảnh ở đây. Ở đây vẫn là những con đường vô cùng sạch sẽ, cộng vào đó là những phong cảnh cũng rất là đẹp. Ví dụ đây, xung quanh đây là những ngôi làng của người dân và hai bên đường là cảnh đồi núi làng mạc rất là đẹp. Ví dụ bên này là những cái vườn chuối của người nông dân. Còn bên đằng kia là những dãy núi rất là hùng vĩ. Còn ở đây là người dân người ta bán dừa khô. Như các bạn biết thì người dân Samoa và các nước ở vùng Thái Bình Dương người nói chung, họ ăn rất nhiều dừa. Do vậy mà dừa ở đây, những quả dừa họ để khô ra, sau đó rồi nạo rồi ra vắt ra thành nước để nấu các loại thức ăn. Bây giờ chúng ta sẽ vào một cái ngôi làng để khám phá người dân ở đây. Đây thực ra là một gia đình thì đúng hơn khả năng như vậy. Và đây như các bạn thấy là những ngôi mộ của người thân, người ta chôn ngay tại vườn nhà họ. Vẫn là những phong cảnh rất là ngăn nắp, gọn gàng và đẹp. Hoa là một thứ không thể thiếu ở đây. Người dân trồng rất nhiều hoa và các loại cây ở đây để trang trí cho ngôi nhà và cái vườn của mình. Đây là có vẻ như một cái ngôi nhà riêng để người ta ngồi ra đây để trò chuyện. Hello. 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 What is your name? I just want to visit your village. Yeah, It's okay. okay. So beautiful here also. I'm so impressed. Yeah. So beautiful. Thank you. Các bạn thấy là cô bé chủ nhà ra đón khách, một người rất là lạ, chưa gặp bao giờ cả, nhưng mà họ rất là thân thiện và niềm nở. Bây giờ chúng ta sẽ vào đây để khám phá một chút. Wow, so nice. Yeah. So beautiful. Yeah. What are you away from? From Vietnam. Oh. Do you know Vietnam? Yeah, I have a best friend from there. You have a friend from Vietnam? Australia. In Australia. You come from Australia? Yeah. I see. I was Nice. been there for 3 years. Như vậy là theo lời của cô bé này thì là đây, cái khu này là chỉ là một gia đình thôi, và họ có những cái ngôi nhà khác nhau. Họ dựng lên và mỗi người ngủ ở một căn hộ. This is your mom, right? Yeah. And your brother or sister? My baby. Your baby. And how old are you? 21. 21. Cô bé này đã có con nhỏ rồi. 21 tuổi có con nhỏ. Hi. Hi. Nice. Và đây là ngôi nhà nữa. Vừa là ngôi nhà vừa là bếp luôn. Coconut.
dừa khắp mọi nơi. Đây các bạn thấy đấy, họ nạo cái cùi dừa để ra, sau đó sẽ bắt thành nước. This is a chicken one. Chicken. Chicken one. Wow. Đây là các nông sản, các đồ ăn, chuối, và họ đang nấu nướng ở đây. Cuộc sống của họ ở đây có vẻ như khá đơn giản, và có một điều rất là hay là họ sống ngay giữa thiên nhiên này. Đằng sau là núi non hùng vĩ, toàn thiên nhiên không. Đây là ngôi nhà, đây là cái phòng ngủ của một gia đình nữa. Có một gia đình nhỏ nữa, tại vì là như các bạn biết thì người Samoa là họ có một sự gắn kết trong gia đình rất là lớn, do vậy mà nhiều thế hệ sống trong cùng một gia đình. Và gia đình là thứ quan trọng nhất đối với người Samoa. Còn phía bên trái đây các bạn thấy là cái nhà vệ sinh của họ. Những nhà truyền thống này của người Samoa tên là Fula có một điều đặc điểm nhận dạng rất rõ là ngôi nhà này là không có tường, và mái làm bằng có vẻ như là làm bằng cây cọ, lá cọ. Còn cột thì là bằng cái gỗ, còn cái sàn này là bằng gỗ dừa. Để cho các bạn ngắm xung quanh cái phong cảnh đây một chút. Morning. Còn chú này đang chuẩn bị nấu nướng thì phải. Nấu bằng cái dừa, quả dừa đã khô, tận dụng để nấu bếp, nấu đồ ăn. Còn ở đây có rất nhiều mèo. Còn một chú mèo này đang... Đây là mèo mẹ. Và đẻ được 1, 2, 3, 4 chú mèo con. Ngay đằng sau là vườn tược, họ canh tác và trồng trọt một số loại rau quả để tự cung tự cấp. Ở Samoa ai cũng có rất nhiều đất, do vậy mà họ không có đất, do vậy mà họ không thiếu đất để trồng trọt, tại vì là họ không có được cái sự ủng hộ của nhà nước. How do you feel living in this village, in the nature? It was great. It's great. Mm-hmm. Yes, that's it. Mm-hmm. Well, you have everything here. And you have everything in what you need. A shop, store, food. No. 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 We don't have a lot of money, Mm-hmm. so we have to find some coconut Mm-hmm. to buy to sell in front of our house. Mm-hmm. So that's why we have our money. Mm-hmm. That's it. Mm-hmm. Oh, But there's no shop here. Where? it's too far. It's too far. The shop is too far from here. Mm-hmm. So, That's why where did you get the food from? we're going to the town, Mm-hmm. beer, and then we buy it. Mm-hmm. That's why. Mm-hmm. So, what kind of food do you eat every day? Chicken Mm-hmm. or sausage. Sausage and chicken. Mm-hmm. And vegetables? Yeah. Pumpkin. Mm. Cucumber and
and others other vegetables. Okay, but I saw that you got a lot of things in the garden. So you have to make it yourself to. Yeah. We make ourselves. Then we collect it and then we make our food from it. From the land. Yeah. You don't get any support from the government. No. So you grow your own taro, and what kind of food do you grow on the plantation? Taro and banana. So you have your own plantation. Yeah. Như những bạn đã nghe thì người dân ở đây vẫn còn khá nghèo và họ phải bán tất cả những cái nông sản mà họ tự trồng được để có một cái khoản thu nhập nào đó. Ví dụ ở đây là họ phải đi bán cái quả dừa khô này, nhưng ngoài đường thì chúng ta đã thấy để kiếm một chút tiền. Ngoài các loại nông sản mà họ tự trồng ở trong vườn thì là họ còn nuôi cả lợn, gà. Và rau quả ở đây chủ yếu vẫn là chuối và khoai môn. Ở đây có một gì đó rất là yên tĩnh và thanh bình, và cuộc sống nông thôn ở đâu thì cũng vậy, cũng giống nhau. Các bạn thấy xung quanh ở đây không bon chen, không vướng bận. Và bây giờ sẽ quay một chút flycam để cho các bạn xem phong cảnh đây tuyệt vời như thế nào. Các bạn đã nhìn cái phong cảnh đằng sau này, cảm giác như mình đang ở Thụy Sĩ. Đây là một cái trang trại. Đây có thể nói là một trong những trang trại đẹp nhất mà mình đã từng nhìn thấy. Và đây anh nông dân đây, chúng ta trò chuyện với anh nông dân đây một chút. There's a house for sheep. Uh-huh. Yeah. And barbed wire or cow. A sheep or a bar. Block the sheep. Then a road to a stockyard. So you have a very beautiful farm here, maybe one of the most beautiful that I have ever seen. 600 acre
to This area. And how many sheep and how many cows do you have here on the farm? there's 82 and total count and sheep total sheep 122. Xung quanh thì chỉ toàn thiên nhiên, núi đá. Và ngay đây là một cái trang trại nuôi cừu và nuôi bò. Houses before sheep manure sheep. Và bốn xung quanh đây cũng toàn là một màu xanh thăm thẳm. Và dọc hai bên đường ở nông thôn ở Samoa vẫn được trang trí rất là đẹp. Đường xá cũng vẫn rất là sạch sẽ và ngăn nắp. Và hai bên họ vẫn trồng hoa, trồng cây cảnh để trang trí. Và đằng xa xa nữa thì chỉ là thiên nhiên, đồi núi nọ kia. Thỉnh thoảng ở đây có những ngôi làng. Tuy nhiên, như đã giới thiệu thì là ở Samoa, những người dân ở đây họ có thể chọn bất kỳ nơi nào để sinh sống. Do vậy mà thỉnh thoảng có những ngôi nhà lẻ tẻ. Họ xây cái nhà truyền thống của Samoa tên là Fule. Và họ sống khá là biệt lập. Ví dụ như là cái ngôi nhà ở đây mà chúng ta bây giờ vào thăm. Đây là quang cảnh xung quanh. Và trên này là ngôi nhà của một gia đình, có thể là hai gia đình. Sống một cách rất là biệt lập. Xung quanh đây không có gì hết, chỉ ngoài đường xá và thiên nhiên thôi. Hầu như tất cả những người dân sống ở những cái nơi hẻo lánh như này đều tự cung tự cấp. Có lẽ họ tự trồng lương thực, thực phẩm để cung cấp cho các nhu cầu hàng ngày của mình. Củi gỗ là cũng lấy ở rừng về, ở đây rất nhiều. Đây có mấy chú cún mới đẻ. Xinh xắn, nó hơi gầy gò một chút. Ở đây tất cả các cái nội thất của gia đình này, họ sống ở một nơi khá hẻo lánh. Và mọi thứ trong đây cũng khá là đơn giản. Trang thiết bị không có gì nhiều. Cậu bé này đang ở nhà học một cái bài học có vẻ như về tôn giáo, về kinh thánh. Các bài học có trong kinh thánh. Tại như bạn biết thì người Samoa họ rất là tín ngưỡng. Và tôn giáo đóng một vai trò rất quan trọng trong cuộc sống của người dân ở đây. Hi. Đây là bữa ăn của em bé này là mì tôm, không có gì cả, chỉ có mỗi mì tôm không thôi. Và không loại trừ khả năng đây là mì tôm của Việt Nam. Và các bạn biết không là
Mình đã tìm thấy trong một siêu thị ở Samoa có rất nhiều các loại mì của Việt Nam xuất khẩu sang bên này. Thiên nhiên ở đây thì tuyệt vời, tuyệt đẹp, không có gì phải chê cả. Tuy nhiên, liệu các bạn có muốn sống ở một cái nơi mà khá biệt lập như này không? Xung quanh đây hầu như chả có gì cả. Cách đi vài cây số mới có một cửa hàng, có một cái hàng xóm. Ngoài ra chỉ có một mình ta với thiên nhiên này, không còn gì khác. Hai bên đường thỉnh thoảng các bạn gặp những cái sạp hàng bán hoa quả. Ví dụ ở đây là có dừa, đu đủ và còn rất nhiều các loại nông sản khác nữa. Có thể dừng lại để uống và để mua. Hoa quả tươi và ở đây chắc là đảm bảo 100%, tại vì đây là toàn là cây nhà lá vườn của người nông dân xung quanh đây. Thank you. 아까 산 요리 약간 아까 이거 thì ngon quá lắm. Dừa ngon và ngọt, tươi. Không có một cái thức uống nào mà có thể để giải khát tốt hơn là dừa. Mỗi lần phải uống vài quả mới đã, tại vì đây rất là rẻ và rất là ngon. Và đây có một vài người nông dân có vẻ như họ đi thu hoạch một cái nông sản ở đó về rồi, thì kiểm tra xem là họ có cái gì bên trong cái rổ rất là đẹp này. Hello. What do you have inside? What do you have inside? Taro. Taro. Yes. À. Đây là họ vừa đi thu hoạch củ khoai môn. This one is black. Rất nhiều khoai môn được đựng trong một cái rổ làm bằng lá dừa rất là đẹp. Where you from? Vietnam. Vietnam. Vietnam, yes sir. How long you been in Samoa? 1 week. 1 week. 1 week in Samoa, yes. Nice. Yeah. Okay, Nice to thank meet you. you, thank you. Các bạn thấy đấy, ở đâu họ rất là thân thiện và cởi mở. Trên đường đi thỉnh thoảng còn có những cái suối nước khoáng nằm ngay bờ biển Thái Bình Dương, được coi là có những cái chức năng chữa bệnh nhất định. Ở đây bạn có thể đầm mình bơi lội giữa thiên nhiên một cách tự do tự tại. Một mình một không gian, một suối nước khoáng, không ai quấy rầy, và có thể tạm quên đi tất cả những vướng bận của cuộc sống. Ngoài ra, hoạt động của núi lửa ở Samoa cũng mang lại những cái bể bơi dưới lòng đất rất là kỳ thú. Và bơi lội tung tăng trong những bể bơi như thế này cũng là một trải nghiệm các bạn không thể bỏ qua khi tới Samoa.